Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Phùng Thiệu Phong lại tiết lộ chuyện tình cảm sau 3 năm ly hôn. Bạn gái anh có khuôn mặt thanh tú, trông giống con lai. Làm sao cô ấy có thể quyến rũ được những cô gái xinh đẹp? Gần đây, ngành giải trí lại chứng kiến một chuyện tình đẹp đến ngỡ ngàng. Theo paparazzi, Phùng Thiệu Phong bị chụp ảnh tay trong tay đi dạo cùng một người phụ nữ bí ẩn vào đêm khuya. Hai người cư xử rất thân mật, bị nghi ngờ là có mối quan hệ mới. Tin tức này ngay lập tức gây xôn xao trên mạng. Cư dân mạng bàn tán xôn xao về việc cô bạn gái mới này là ai và làm thế nào cô có thể chiếm được trái tim Phùng Thiệu Phong. Có thông tin cho rằng bạn gái mới là người ngoài ngành. Nhìn vào những bức ảnh chụp, có thể thấy người phụ nữ này có khuôn mặt thanh tú và ba chiều, vẻ ngoài lai mạnh mẽ và ngoại hình tuyệt đẹp. Cô ấy mặc một chiếc áo khoác lông vũ cùng với duyên dáng và mái tóc dài buông xõa trên vai, trông thật trong sáng và ngọt ngào. Ngay cả dưới camera độ nét cao, ngoại hình của cô vẫn rất đẹp, làn da cũng rất đẹp. Đứng cạnh Phùng Thiệu Phong, chiều cao của hai người không chênh lệch mấy, trông rất xứng đôi. Nhìn lại chuyện tình của Phùng Thiệu Phong. Tất cả những người yêu cũ của anh đều là những mỹ nhân hàng đầu. Từ Lâm Vân đến Nghê Ni, rồi đến Triệu Lệ Dĩnh kết hôn với anh, mỗi người đều là mỹ nhân hàng đầu trong làng giải trí. Nên anh còn được mệnh danh là thợ săn sắc đẹp. Linh Dung, ngôi sao đang lên trở nên nổi tiếng sau vai diễn trong bộ phim Nàng Tiên Cá. Vẫn đang trong giai đoạn thăng tiến trong sự nghiệp khi cô bị đồn đoán có quan hệ tình cảm với Phùng Thiệu Phong. Cô ấy có khuôn mặt điển hình của mối tình đầu, với những đường nét thanh tú, nhỏ nhắn và đường nét khuôn mặt mượt mà, cô gái nhà bên. Năm 2016, cả hai nhiều lần bị chụp ảnh nắm tay nhau, đi du lịch cùng nhau và tương tác thân mật. Mặc dù cả hai bên đều im lặng và không chính thức thừa nhận mối quan hệ của mình, mọi dấu hiệu đều cho thấy họ đã có một khoảng thời gian ngắn ngủi và ngọt ngào. Tuy nhiên, mối quan hệ này không kéo dài được lâu. Có lẽ vì khoảng cách tuổi tác, kế hoạch nghề nghiệp và những lý do khác, cuối cùng cả hai đã chọn chia tay. Đây thực sự là một ví dụ điển hình của ngành giải trí, nơi họ đến với nhau nhanh chóng và chia tay cũng nhanh chóng. Nếu như scandal giữa Phùng Thiệu Phong và Lâm Vân chỉ là một tập nhỏ trong làng giải trí thì mối quan hệ của anh và mộ cô nương Nghê Ni có thể nói là vô cùng nồng nhiệt, khó quên. Năm 2012, hai người gặp nhau tại tuần lễ thời trang quốc tế Trung Quốc và nhanh chóng yêu nhau. Ngày 2, Phùng Thiệu Phong công khai thừa nhận mối quan hệ với Nghê Ni trên Weibo và nhận được sự chúc phúc của nhiều cư dân mạng và người nổi tiếng. Nini không phải là một mỹ nhân theo đúng nghĩa truyền thống, nhưng những đường nét trên khuôn mặt mang lại cho cô một sức quyến rũ độc đáo. Khuôn mặt của cô ấy hoàn hảo, với đường nét rõ ràng và đường nét mượt mà. Cô ấy có sự mềm mại của một người phụ nữ phương Đông, trong khi vẫn giữ được sự hùng vĩ và ba chiều của một người phụ nữ phương Tây. Đôi mắt cô dài và thon, có khóe mắt hơi cong lên, tạo nên nét quyến rũ và bí ẩn cho cô. Cộng thêm vóc dáng cao lớn và khí chất độc đáo, cô ấy đẹp đến mức khiến người ta không thể rời mắt. Chẳng trách Phùng Thiệu Phong lại yêu cô ấy đến vậy. Mối quan hệ giữa Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni từng được coi là cặp đôi vàng của làng giải trí. Họ không chỉ giống nhau về ngoại hình mà còn có nhiều điểm, cả hai thường xuyên tham dự sự kiện và đi du lịch cùng nhau. Vẻ ngoài ngọt ngào và tình cảm của họ thật đáng ghen tị. Tuy nhiên, thời gian tốt đẹp đó không kéo dài được lâu. Mặc dù cả hai từng có tin đồn đính hôn nhưng cuối cùng họ lại không đến được với nhau. Sau khi chia tay với Nghê Ni, đời sống tình cảm của Phùng Thiệu Phong một lần nữa rơi vào khoảng thời gian trống rỗng. Phải đến năm 2017, anh và Triệu Lệ Dĩnh mới bắt đầu nảy sinh tình cảm khi hợp tác trong bộ phim truyền hình Tây Du Ký, Nữ Vương Điện Ảnh. Sau đó, hai người nhiều lần chụp ảnh chung và mối quan hệ của họ dần được biết đến. Triệu Lệ Dĩnh, nữ diễn viên nổi tiếng với hình ảnh trong sáng, ngọt ngào,
đã thể hiện khía cạnh dịu dàng, đoan trang trong mối quan hệ với Phùng Thiệu Phong. Đường nét khuôn mặt cô nhỏ nhắn thanh tú, đôi mắt giác thân mật như cô gái nhà bên. Vai diễn Minh Lan và chú Cố của cặp đôi trong bộ phim truyền hình Minh Lan truyện khiến nhiều người hâm mộ chúc phúc cho mối quan hệ của họ. Ngày 16 tháng 10 năm 2018, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh tuyên bố kết hôn trên Weibo, gây chấn động trong giới giải trí và người hâm mộ. Ngay sau khi kết hôn, con trai của họ chào đời. Gia đình ba người hạnh phúc thật đáng ghen tị. Tuy nhiên, cuộc hôn nhân này không kéo dài được lâu. Ngày 23 tháng 4 năm 2021, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh tuyên bố ly hôn trên Weibo. Một lần nữa thu hút sự chú ý rộng rãi từ thế giới bên ngoài. Có tin đồn rằng lý do ly hôn là vì Phùng Thiệu Phong thực chất là một gay cậu ấm cô chiêu giống như một thiếu gia ngoài đời thực. Chứ không phải là chú Cố quyết đoán. Tuy nhiên, một số Phong không còn cảm nhận được tình yêu của Triệu Lệ Dĩnh dành cho anh. Còn Ứng Bảo vì tập trung vào sự nghiệp nên không dành nhiều thời gian cho gia đình. Nhưng Phùng Thiệu Phong có gì đặc biệt mà lại có thể thu hút được nhiều mỹ nhân đến vậy? Phùng Thiệu Phong sinh ra trong một gia đình giàu có ở Thượng Hải. Cả cha và mẹ anh đều là những doanh nhân thành đạt, đặc biệt là cha anh, một ông trùm dệt may địa phương. Doanh nghiệp gia đình trải rộng khắp các vùng ven biển và có giá trị hàng tỷ đô la. Là người thừa kế duy nhất trong gia đình, Phùng Thiệu Phong từ nhỏ đã được hưởng nền giáo dục tốt. Đặc biệt chịu ảnh hưởng từ người mẹ yêu thích văn học nghệ thuật, anh đã giành giải quán quân trong cuộc thi hùng biện có hàng nghìn người tham gia khi mới 4 tuổi. Hoàn cảnh và kinh nghiệm phát triển của anh chắc chắn làm tăng thêm sức quyến rũ của anh. Hơn nữa, anh ấy luôn tạo cho mọi người ấn tượng là người nhẹ nhàng, khiêm tốn, ống kính hay ở nơi riêng tư, anh ấy đều có thể duy trì trạng thái bình tĩnh. Tính cách này đã giúp anh nhận được rất nhiều lời khen ngợi và tình bạn trong ngành giải trí. Ngoài ra, ngoại hình đẹp trai của anh cũng là một yếu tố then chốt. Khi còn nhỏ, anh thậm chí còn được nhận vào một trường mẫu giáo trọng điểm vì ngoại hình nổi bật của mình. Tuy nhiên, xét theo những mối quan hệ trước đây, Phùng Thiệu Phong có vẻ không giỏi quản lý các mối quan hệ. Mối quan hệ của anh với Nini từng gây xôn xao dư luận, nhưng rồi lại kết thúc bằng sự chia tay. Và cuộc hôn nhân của anh với Triệu Lệ Dĩnh còn đáng tiếc hơn nữa. Có lẽ điều này cho thấy Phùng Thiệu Phong thiếu sự kiên nhẫn, bền bỉ và quyết đoán khi nói đến tình yêu. Tất nhiên, sự thất bại của một mối quan hệ không thể chỉ đổ lỗi cho một bên. Sự kết thúc của mọi mối quan hệ đều là kết quả chung của ông. Phùng Thiệu Phong có thể tìm được người có thể cùng anh đi hết cuộc đời trong hành trình cảm xúc mới của mình. Điều quan trọng nhất trong một mối quan hệ là gì? Đó là ngoại hình, vóc dáng, tính cách hay nhân cách. Có lẽ mỗi người đều có câu trả lời khác nhau cho câu hỏi này. Nhưng sự hiểu biết và tôn trọng lẫn nhau giữa hai bên trong một mối quan hệ là điều không thể thiếu. Như câu nói, tình yêu không phải là tìm điểm chung mà là học cách tôn trọng sự khác biệt. Trong số những câu chuyện tình yêu phức tạp trong ngành giải trí, cái kết của mối tình 3 năm giữa Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni, cùng cuộc hôn nhân chóng vánh rồi ly hôn sau đó với Triệu Lệ Dĩnh luôn là tâm điểm bàn tán của công chúng. Đằng sau sự vướng mắc về mặt cảm xúc này là sự xung đột về quan niệm gia đình, sự rạn nứt trong tính cách, đồng thời cũng phản ánh trò chơi giữa tình yêu và hiện thực trong ngành giải trí. Năm 2000, Phong và Nghê Ni bắt đầu mối quan hệ nổi tiếng sau cuộc gặp gỡ trên thảm đỏ. Họ không chỉ thường xuyên tương tác trên các nền tảng xã hội mà còn sử dụng lời thề viết ngược tên để chứng minh với thế giới bên ngoài về sức mạnh của mối quan hệ của họ. Tuy nhiên, mối quan hệ chênh lệch 10 tuổi này đã kết thúc đột ngột vì sự phản đối của gia đình. Là người thực sự kiểm soát công việc kinh doanh của gia đình, mẹ của Fan có yêu cầu cực kỳ cao đối với sự khôn ngoan của con dâu. Bà tin rằng tính cách nói nhiều của Nini không phù hợp với một cuộc hôn nhân giàu có truyền thống. Và cuối cùng đã gây áp lực cho họ, dẫn đến sự chia tay của họ. Lúc đó Phùng Thiệu Phong vừa mới nổi tiếng với Y Cung Phủ.
Thân phận ghẻ con nhà giàu thế hệ thứ hai, cùng thái độ phức tạp của gia đình đối với ngành giải trí càng làm cho mối quan hệ này thêm mong manh. Theo các phương tiện truyền thông đưa đến sự chia tay của Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni là cuộc gặp gỡ của Nghê Ni với mẹ của Phùng. Mặc dù Nini đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng, mặc sườn xám và mang theo quà để tỏ lòng thành kính, nhưng mẹ của Fan là một người phụ nữ mạnh mẽ, lại có kỳ vọng cực kỳ cao đối với con dâu. Có tin đồn rằng một số lời nói và hành động của Nini trong cuộc trò chuyện đã không đáp ứng được kỳ vọng của gia đình họ Phùng, cuối cùng dẫn đến sự phản đối ở cấp độ gia đình. Phùng Thiệu Phong xuất thân từ một gia đình danh giá, và thái độ cứng rắn của mẹ anh chắc chắn đã có ảnh hưởng quan trọng đến mối quan hệ này. Nini đã tiết lộ trong một cuộc phỏng vấn rằng hai người đã xa cách nhau nhiều năm đóng phim và tình cảm của họ dần phai nhạt vì cuộc tình qua điện thoại. Mặc dù Phùng Thiệu Phong từng đứng ra bảo vệ tin tức tiêu cực của Nghê Ni và thậm chí còn dùng nguồn lực để giúp cô kiện tụng, nhưng sự xa lánh kéo dài và thiếu giao tiếp hiệu quả. Sau khi chia tay Nghê Ni, Phùng Thiệu Phong đã phải lòng Triệu Lệ Dĩnh trong quá trình quay bộ phim Minh Lan truyện. Không giống như tính cách độc lập của Nghê Ni, Triệu Lệ Dĩnh có vẻ dịu dàng và kín đáo hơn trong mắt công chúng. Phùng Thiệu Phong từng thừa nhận rằng nhu cầu được bảo vệ của Triệu Lệ Dĩnh thỏa mãn bản tính nam nhi của anh. Sự bổ sung về tính cách này chính là chìa khóa cho sự nồng ấm trong mối quan hệ của họ. Triệu Lệ Dĩnh xuất thân từ một gia đình bình thường. Phong cách giản dị và thực dụng của cô phù hợp hơn với kỳ vọng của các gia đình truyền thống đối với một cô con dâu. Cả hai đã phát triển từ một cặp đôi trên màn ảnh thành một cặp đôi ngoài đời thực. Dường như để bù đắp cho mối quan hệ không thể chịu đựng được với Dương Mịch trong những năm đầu của anh. Nhưng có 3 mâu thuẫn tiềm ẩn đằng sau cuộc hôn nhân này. Triệu Lệ Dĩnh sinh ra nhân, Phùng Thiệu Phong được hưởng nguồn tài chính dồi dào từ nhỏ và quan tâm nhiều hơn đến việc theo đuổi sự nghiệp. Mẹ của Phùng từng công khai tuyên bố Triệu Lệ Dĩnh thiếu phép lịch sự và mối quan hệ giữa mẹ chồng và nàng dâu luôn căng thẳng. Triệu Lệ Dĩnh có tính cách mạnh mẽ và chú trọng vào việc lập kế hoạch sự nghiệp, Phùng Thiệu Phong thì thoải mái tự do, sau khi kết hôn vẫn cư xử như một tay chơi. Hai bên thường xuyên tranh cãi về những chi tiết hàng ngày như vệ sinh nhà cửa và phân chia công việc nuôi dạy con cái. Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng trở lại công việc sau khi sinh con. Thu nhập hàng năm gần 200 triệu nhân dân tệ, Phùng Thiệu Phong cắt giảm hợp đồng đóng phim, chuyển hướng sang đầu tư. Việc xa cách quá lâu và không có đủ thời gian bên nhau làm trầm trọng thêm sự cạn kiệt cảm xúc, và cuối cùng biến cuộc hôn nhân thành một cuộc hôn nhân mất cân bằng. Khi người phụ nữ thì mạnh mẽ còn người đàn ông thì yếu đuối. Từ tình cảm của Phùng Thiệu Phong luôn bị mẹ anh can thiệp. Sự không tán thành của anh đối với Nini tập trung vào tính cách không hợp, phản ánh kỳ vọng của gia đình giàu có truyền thống về một cô con dâu khiêm tốn và hướng nội. Sự bất mãn của anh với Triệu Lệ Dĩnh leo thang thành sự khác biệt về giai cấp, phơi bày nỗi ám ảnh của gia đình về sự thuần khiết của huyết thống. Mặc dù Phùng Thiệu Phong từng nói trong một cuộc phỏng vấn rằng Lý Dĩnh đã dạy tôi tính trách nhiệm, nhưng mẹ anh vẫn tiếp tục gây ảnh hưởng thông qua kiểm soát kinh tế, cổ phần kinh doanh gia đình, và tống tiền tình cảm, chẳng hạn như phỏng vấn công khai với đôi mắt đẫm lệ. Điều cuối cùng dẫn đến sự tan vỡ của cả hai mối quan hệ. Hai mối tình nổi tiếng của Phùng Thiệu Phong về cơ bản là cuộc đấu tranh giữa tình cảm cá nhân và lợi ích gia đình. Sự khôn ngoan của Nghê Ni và phản công cơ sở của Triệu Lệ Dĩnh đã chạm đến ranh giới đỏ trong việc lựa chọn bạn đời. Với tư cách là người phát ngôn của gia đình, mẹ của Fan luôn can thiệp với tư cách là người giám hộ và trở thành động lực chính dẫn đến sự suy sụp về mặt cảm xúc. Trò chơi hôn nhân và tình yêu kéo dài 10 năm này phản ánh cấu trúc quyền lực gia đình truyền thống ẩn sau vẻ ngoài hào nhoáng của ngành công nghiệp giải trí.